Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Zatan Gaming của mình nhá. Thì lâu rồi chưa làm về video lớn thì hôm nay sẽ lên video cho anh em xem. Nói chung là thì mình cũng hơi lười lên mấy cái video giáo án. Thế nên là hiện tại thì đang có cái vote để gọi là chọn đồ máy lấm mới thì mình sẽ gọi là lên bình luận chút cho nó vui nha anh em nhá. Ok nha em ơi, thì hiện tại ở trên fanpage chính thức của game thì đã có một cái thông báo là đây, anh em có thể đọc ở đây luôn nhá. Lần này chúng tôi đã chuẩn bị một loạt nội dung chờ cập nhật và trao quyền chọn cuối cùng cho các bạn. Đấy. Nói chung là chọn đeo lưng và chọn thú cưỡi để nó sẽ xuất hiện trong máy lấm anh em ạ. Đây, anh em có thể vào link bình chọn ở bên dưới này thì nó sẽ sang một cái trang khác. Đấy. Thì mình sẽ gọi là phân tích để cho anh em gọi là có thể chọn những cái này đúng đắn. Đấy, mà trên cương vị là một nick gọi là ít đồ chơi đi. Coi như là một nick không có những cái món này đi. Đấy, đa số thì những cái anh em mà vote nhiều thì thường ở server mới. Đấy, những anh em server mới chơi rất đông và rất là chịu khó gọi là ấy này ấy kia ấy, chứ còn anh em server cũ thì nhiều khi là không đọc đâu anh em ạ, nhiều khi cũng chả vào vote đâu. Thế nên là mình sẽ lên để nói cho anh em xem là những cái nào nó sẽ gọi là cần thiết. Đấy, thì những cái nào mà gọi là top đầu ấy thì nó sẽ cho ra trước anh em nhé, được vote nhiều nhất thì nó sẽ cho gọi là xuất hiện trong cái máy lấm trước. Đấy, đầu tiên thì máy lấm là cái gì, nhiều anh em thì mới chơi thì sẽ không biết. Đây chính là một cái sự kiện máy lấm này, và cái sự kiện này thì mỗi một sự kiện thì nó sẽ cho anh em tích được 50 xu. Đấy, anh em cứ tích tầm 9 đến 10 sự kiện thì anh em sẽ chắc chắn là quay được một món đồ lớn nhá. Anh em quay hên thì được 2-3 món gì đấy, ok chưa. Hoặc là nếu mà anh em nào có tiền thì nạp ở trong này nó cũng có gói. Đấy, và cái sự kiện máy lấm này thì thường thì sẽ xuất hiện từ thứ 6 đến chủ nhật đấy, của mỗi tuần anh em nhé. Đấy, mỗi tuần nó sẽ ra một lần và sẽ thay đổi đồ chơi trong này. Mà đồ chơi thì trong này đã quá là cũ rồi, anh em xem mới đã anh em xem cũ thì đã full quá lâu. Đấy, còn xem mới thì cũng không có nhiều món để có thể dùng được lắm, đa số là lấy chỉ số thôi. Ok, đấy thì là về sự kiện máy lấm. Đây, cùng sang bên này nhá. Hôm qua thì mình nhớ là cái mấy cái xe này thì nó chưa lên đầu đâu, thì cái này có lẽ nó đã xếp theo tỷ lệ rồi anh em ơi. Hiện tại nhá là con xe tàu này nó đang được vote nhiều nhất thì nó đang nhảy lên trên đầu. Đấy. Còn những cái con mà được vote ít nhất thì nó đang nhảy xuống dưới anh em ạ. Đấy. Mình nhìn qua là mình thấy là đây là cái số lượng vote của anh em xe mới là rất là nhiều. Đấy, bởi vì có những cái con xe nó khá là ngon cho lâu dài nhưng mà anh em ít vote. Đấy, ok. Về phần cánh thì đây, nói chung là xem từng cái nhé. Đầu tiên là con tàu này đúng không. Đấy, cái con tàu tinh vân này ở bên bản Việt Nam nó dịch là cái gì nhỉ, mình cũng quên tên rồi anh em ơi. Đấy, đây, phi hành khí tinh vân, nói chung là một con thú cưỡi gọi là trấn phái của anh em cung kiếm ngày xưa. Đấy, ngày xưa thì toàn kiếm thôi, là một con xe nói chung là cũng khá ngon nhá. Con xe tạo khiên gọi là cũng không đến mức liên tục lắm nhưng mà nó cứ gọi là vừa có khiên này vừa có giảm sát thương này, xong rồi thanh tẩy túm la túm đùm, nghĩa là một con xe khá là ngon để cho anh em chơi kiếm. Đấy, con xe này mà mang đi đánh mấy cái hệ nỏ, hệ thú, đam, hệ diều thì vẫn cực kỳ ngon nhá anh em nhá, vẫn cực kỳ ngon. Thế nên là anh em gọi là chọn thì cũng được thôi. Đấy, nhưng mà nó vẫn gọi là, nhưng mà ở trong một cái meta ấy mà anh em gặp nhiều cung kiếm khác thì con xe này thì nó cũng hơi ấy rồi, nó cũng hơi lỗi thời rồi, nó cũng không còn được mạnh để anh em đi solo với các cung kiếm khác nữa rồi. Đấy, nó chỉ là một cái con xe gọi là đánh các hệ đam khỏe thôi, ok chưa. Đấy, tiếp đến là một con hiêu này thì mình không hiểu sao mà nó nhảy được lên tận đây, bởi vì con hiêu này đối với những anh em xe vào cũ thì gần như là không dùng. Đấy, không ai dùng luôn nhá. Đấy anh em ạ, đầu tiên là tăng trị liệu này, mỗi khi mất HP thì hồi phục 700 HP đã mất này. Đấy, tăng 500 giảm sát thương, duy trì 4 giây, tối đa cộng dồn 4 tầng. Nói chung là nó bị cùi quá anh em ạ, thật sự luôn, không ai dùng. Đấy, không có gì nhiều phân tích như này. Đấy, cái dòng này thì nó chỉ tăng gọi là giảm sát thương tầm 20% thôi. Đấy, còn mấy cái dòng kia thì hơi cùi anh em nhá. Đấy, không hiểu sao thì nó vote đã lên tận top 2 luôn rồi. Một con rồng thịnh vượng, một con này thì nó cũng kiểu dạng vừa tanh vừa đam ấy anh em ạ. Đấy, nói chung là đây, để vào đây đọc hiệu ứng cho anh em xem này.
đâu nhỉ, nó cứ tối tối màu ấy, mình nhìn nó hơi bị khó nha bạn. À, con này mình có nên là nó sẽ hiển thị ở bên trên này nhá. Đây, anh em này. Đấy, cứ mỗi 8 giây sẽ gọi là ăn một cái gì đấy, hồi phục 12% năng lượng HP đã mất và tăng 10% tấn công. Đấy. Nếu HP hiện tại cao hơn 60% sẽ tăng thêm 10% tốc độ đánh nhá. Con xe này thì nó tăng cả tốc độ đánh đồng hành luôn và tốc độ đánh hồi phục năng lượng. Đấy. Nếu thấp hơn 60% sẽ hồi phục thêm 600 lượng HP tối đa. Đấy. Giảm thời gian bị khống chế, tất cả hiệu ứng duy trì trong 8 giây. Ok. Đấy. Nghĩa là một con xe gọi là vừa đam vừa thủ cũng khá là ok đấy. Ngày trước thì mình hay dùng nhưng mà bây giờ thì ít rồi nha em. Đấy. Bởi vì con này thì nó cũng không hồi nó quá nhiều, nghĩa là cái chỉ số nó nhiều quá nên là nó bị thấp ấy anh em. Đấy. Ok, anh em cung kiếm thì dùng được nhá. Còn để gọi là PK thì mình thấy không hợp cho hệ đam lắm. Các cái hệ chơi đam liên kích bạo kích như dìu và lọ ấy, thì nó không hợp lắm anh em nhá. Ok. Nói chung là cũng không phải là một cái cần ra mắt sớm anh em ạ. Nghĩa là sau này thì mình nghĩ là nó không chỉ ra cái món cao nhất đâu, mà nó cứ ra dần anh em ơi. Cái nào cao nhất thì nó sẽ ra sớm nhất. Đấy. Ok, một cái thú cưỡi cũng không quá là cũ, cũng khá là gần đây thôi nhá. Đấy là một con thú cưỡi cũng là một con thú cưỡi thiên luôn. Đây anh em nhá, thời khắc khởi nguyên này. Đấy, một con thú cưỡi gọi là tăng khiên này kia. Và cái dòng thứ hai của nó thì nó liên quan đến cái thần khí của nó hơn anh em ạ. Đấy. Đầu tiên là nhận 16% giảm sát thương này, mỗi 12 giây giảm hiệu quả đi 1/4 nhá, nghĩa là càng đánh lâu thì nó sẽ mất luôn cái hiệu ứng đầu tiên đấy. Và mỗi 12 giây thì sẽ nhận được khiên bằng 10% HP tối đa. Kéo dài 5 giây, tăng 40% sát thương cuối cùng của bản thân. Tăng tất cả hiệu ứng hồi phục thêm 60%, kéo dài 3 giây. Đấy. Nghĩa là cái dòng thứ hai này thì cũng khá là kinh. Đọc thì cũng thấy khá là kinh nhưng mà thật sự thì nó chỉ gọi là tương tác với cái thần khí đây, nó sẽ tương tác với cái thần khí này anh em này. Đấy. Thần khí quyết chí tiến lên, tương tác này với cái này thì là nó sẽ trùng cái khoảng thời gian cái thần khí này nó ra chiêu và nó hút được nhiều máu. Đấy. Thứ hai là mình thấy là nó cũng tương tác với cái cân một chút nhé anh em nhé. Đấy. Cảm giác cái cân nó sẽ được hút nhiều hơn một chút. Đấy. Ok chưa? Đấy là cái thú cưỡi đấy. Và cái đấy thì đem đi đánh mấy cái hệ đam cũng khá là ngon, vừa tăng khiên. Đấy. Tăng giảm sát thương lúc đầu nữa, đánh với mấy hệ đam thì khá là hợp anh em ạ. Để mà nói thì mình thấy là cái con này thì nó vẫn hơn phi thuyền đấy anh em ơi. Mình thấy là nó hơn phi thuyền đấy. Ok. Một cái thuyền lướt sóng thì cổ rồi thì cái này thì nó cơ bản quá. Cái thú cưỡi nó cơ bản quá, nó chỉ là tụt máu, nó tăng giảm sát thương thôi. Và nó tăng cả miễn nhiễm hay ứng khống chế thì phải. Đấy. Đây. Tăng 5% giảm sát thương, thời gian bị khống chế rút ngắn 15%. Đấy. Nghĩa là vào trận cái thì anh em bớt bị tước khí này kia thôi. Miễn nhiễm khống chế thì anh em là ngại mỗi cái tước khí của anh em lỏ thôi. Đấy. Anh em nói đánh nhau thì ngại mỗi cái đấy thôi. Nói chung là cái này thì đấy, khi anh em thấp máu thì nó tăng thêm giảm sát thương và thêm rút ngắn thời gian khống chế. Nói chung là bây giờ thì có nhiều cái nó hay hơn rồi, nên con này nó không còn ngon nữa anh em ơi. Đấy, và nó chỉ là con thú cưỡi tăng đép toàn trận nhá, cũng không có gì đặc biệt lắm này. Đây, con sư tử này, cái con này thật sự nó là một con dùng được nhé anh em nhé, và đặc biệt ngon cho những anh em chơi thú anh em ạ. Đấy, mà mình thấy là anh em hình như là không có mấy nên là anh em ít dùng, anh em không biết. Anh em thú ấy thường thì rất thiếu cái chỉ số liên kích bạo kích, còn riêng cái con sư tử này nó tăng cho anh em hẳn 20% rồi nhá, xong rồi tăng cả đam nhá. Đây, anh em có thể vào đây đọc nhá, cứ cách 10 giây sẽ khiến tấn công này, tỷ lệ bạo kích này, bạo kích kỹ năng này, liên kích phản kích này, bạo kích đồng hành này, liên kích đồng hành của tất cả kẻ địch giảm 20%. Đấy. Và bản thân thì cũng tăng 20%. Đấy. Cái chủ yếu là nó tăng được liên kích bạo kích đồng hành và tăng cả tấn công cho cái hệ đồng hành nữa. Thì ở đây là một con thú gọi là dành cho anh em chơi đam cực kỳ ngon, và đây nó lại là một con thú có dòng HP toàn trận nữa nhé. Đấy.
Con này mình thấy thì anh em cũng có thể cân nhắc là vote nó lên cao nhiều đấy, để gọi là có thể lấy chỉ số HP toàn trận được. Con này thì hệ cung kiếm thì dùng nó không ok mấy, dùng thì để thủ thôi thì nó cũng không ok mấy, nó không có khiên, nó không có giảm sát thương, thì nó chỉ có kiểu giảm tỷ lệ liên kích bạo kích của kẻ đấy đi thôi, nhưng nó thủ không được mạnh lắm, anh em hiểu không? Còn riêng cái này cho hệ đồng hành thì là đỉnh cao đấy. Những anh em cày chay mà cần một con thú cưỡi cho hệ đồng hành thì con này quá là đẹp luôn anh em ơi. Còn nhiều top vẫn đang dùng mà đấy. Ok, tiếp đến là một con xe của sự kiện Halloween năm ngoái đấy. Thì đây, con xe đấy đây anh em ơi. Đấy, nói chung là con xe này thì nó sẽ có cái hiệu ứng kiểu càng đánh địch thấp máu thì nó mới kích hoạt được cái hiệu ứng của nó ấy. Đấy, nó chỉ mạnh ở cái hiệu ứng gọi là gì nhỉ, khi địch lần đầu HP dưới 22% thì khiến mỗi giây chúng phải chịu sát thương bằng 1,600 HP tối đa này, để anh em đi đục tanh. Nhưng mà điều kiện để kích hoạt là phải đánh địch về 22% HP tối đa nhé. Nghĩa là anh em bình thường anh em thấy những cái trận đánh nhau giữa kiếm với kiếm ấy, hoặc là cung kiếm gì đấy đúng không, thì đánh nó về thấp máu rồi xong mãi không dứt điểm được đấy, thì chính là gọi là cái lúc mà con xe này nó phát huy được sức mạnh. Khi mà địch về thấp máu rồi thì nó đốt máu 1,600 HP tối đa mỗi giây nữa nha, HP tối đa nhá. Đấy, thế nên là sẽ có thể dứt điểm được. Nhưng mà quan trọng là anh em phải đánh được về dưới 22% máu nhá. Các tầng bên trên này thì nó cũng chỉ là cơ bản thôi, giảm tốc độ đánh, tốc độ hồi phục năng lượng này kia thôi. Đấy, những con xe này thì nói chung là cũng khá là khó dùng đấy, khá là kén người dùng anh em nhé. Và cũng là một con xe tăng HP toàn trận đấy. Ok chưa? Mấy con xe trước thì đa số là tăng đép thôi, có hai con này thì tăng HP toàn trận này đấy. Chăng đấy, một con thú cưỡi mà gần như là anh em server mới nào cũng quan tâm, bởi vì đầu game thì nó có miễn tử 3 giây, mà anh em server mới đánh nhau nó quá nhanh đúng không? Quá nhanh thì đồng nghĩa với việc là 3 giây thì nó là quá nhiều, nên là những anh em server mới sẽ rất là quan tâm đến cái trang này. Nhưng cái trang này thì nó đã ra ở trong một cái sự kiện khác, sự kiện gọi là gộp server lần 1 đấy, hoặc là lần 3 đấy, sẽ có ra lại cái trang này thì anh em có thể lấy. Nhưng mà thật sự thì về sau này thì cũng ít anh em dùng lắm, đa số là còn anh em nào còn dùng thì chỉ có anh em pháp sư dùng thôi đấy, chứ còn sau này server cũ thì toàn cung kiếm này kia thì lỏ họ cũng ít khi dùng trăng lắm anh em ạ. Đấy, họ bây giờ họ toàn chơi kiểu một chút hồi phục hoặc là mấy con xe nó trâu trâu một tí thì bắn nó mới được lâu đấy, chứ còn nó server cũ thì ít lắm anh em ạ. Đấy, về lâu dài thì trăng này thì cũng là một con thú cưỡi ít được sử dụng nha anh em nhá. Đấy, còn anh em server mới thì tất nhiên là miễn tử 3 giây là ngon rồi đấy. Và đây cũng là một con thú cưỡi tăng 10% HP anh em nhé. Đấy, mình thì vẫn nhớ nó là sẽ tăng 10% HP anh em ạ. Đây cũng có nhá. Đấy, 10% HP. Ok chưa? Cỗ máy thời gian thì đây là một con thú cưỡi mình cũng không có ấn tượng gì nhiều. Đấy, cỗ máy thời gian này. Đây anh em nhé. Đây, đây là một con thú cưỡi ra từ 2025 này, hình như ra từ Tết 2025 ấy, nghĩa là cũng tầm hơn 1 năm rưỡi rồi ấy. Trong 20 giây đầu tiên khi bắt đầu chiến đấu, 40% tất cả sát thương phải chịu sẽ được tích trữ. Lúc này sẽ không phải chịu phần sát thương đó. Trong thời gian duy trì nhận 800 attack này, 10% bạo kích cuối cùng này. Đấy. Nói chung là cái dòng đầu tiên thì mình thấy cũng bình thường nhá. 20 giây sau khi bắt đầu chiến đấu, trong 10 giây mỗi giây nhận thêm 600 sát thương từ tổng sát thương phải chịu đã tích trữ. Sát thương lần này bỏ qua miễn nhiễm sát thương. Đấy. Nói chung là cái dòng này thì anh em có thể hiểu đơn giản hơn là giảm sát thương đi 40%. Đấy, ok chưa? Xong rồi sau đấy thì anh em sẽ phải chịu sát thương lại từ cái phần đấy nữa. Đấy, xong rồi lại còn tăng được mỗi một tí thôi, 800 attack này, sát thương bạo kích cuối cùng, sát thương ấy này kia thì nó cũng hơi ít anh em nhé. Đấy, đây là một thú cưỡi nói chung là quá là bình thường, lại là một con thú cưỡi tăng đép nữa thì cũng không cần phải vote nó làm gì anh em nhé. Đấy, ít khi mang được ra dùng đó. Ok, con thú cưỡi cuối cùng là một con cáo. Đấy, hồ ly. Ok, đây thì anh em có thể vào đây đọc nhé. Đấy, con này thì mình thấy là cho anh em cung kiếm vẫn khá là ngon. Đấy, rất nhiều anh em dùng nhá. Cứ cách 11 giây này bắn ra 3 cáo lửa này,
Đấy, ngẫu nhiên vào một mục tiêu nha anh em nhé, khiến mục tiêu bị đánh trúng chịu sát thương bằng 600 HP 600 HP hiện tại. Đấy, bỏ qua miễn sát thương luôn, nghĩa là đầu game mà anh em bật cái gì nhỉ, bật cái kỹ năng xét miễn tử 3 giây ấy, thì con thú cưỡi này nó vẫn xuyên qua được. Đấy, đồng thời khiến tất cả hiệu quả hồi phục giảm 32%, duy trì 5 giây. Ok. Con này thường thì đi với súng gấu thì anh em biết rồi đấy, mà nó sẽ phá cái khiên để cho anh em súng gấu gọi là bắn cái sát thương nó chuẩn và nó đau hơn. Đấy, nghĩa là con này đi với súng gấu khá là đẹp. Còn bình thường thì nó cũng giảm hồi phục thì cũng ok thôi anh em ơi, cũng hỗ trợ anh em công giữa các cung kiếm với nhau nhá. Đây là một thú cưỡi ngon. Đấy, nói chung là cũng thuộc hàng ngon. Đấy, có thể chơi được để anh em công mấy cái ác thủ ấy. Thường thì những anh em mà tầm dưới 200m thì lượng đam thì cũng không quá nhiều ấy, đôi khi công là toàn không đủ đam thôi. Đấy, nhưng con này là nó cũng phụ thêm khá là nhiều đây anh em ơi. Nhưng mà nó đang đứng cuối thì mình cũng không hiểu lắm, chắc là do là cái lượng anh em server mới là chưa được dùng con này, và cũng chưa biết con này nó có tác dụng gì về lâu dài không. Thì con này là trong gọi là late game đi thì vẫn dùng được nha anh em nhé, vẫn dùng tốt nhá. Đấy, đáng nhẽ thì nó cũng nên được đẩy lên cao một chút anh em ơi. Đấy, ok. Đấy thì mình phân tích như thế, anh em nào mà cảm giác là anh em cần cái con thú cưỡi nào để anh em vote nhá. Đấy, ok. Thì còn sang bên cánh này thì mình thấy là cánh hổ đứng đầu tiên thì cũng không có gì bất ngờ anh em ơi. Cánh hổ thì dùng được cho mọi trường hợp, cho mọi nhà rồi. Đấy, trừ đem đi PvE thôi, chứ còn đi PK thì thích dùng kiểu gì thì dùng rồi. Cánh hổ là nó kiểu lấy máu đổi máu thôi, thế nên là anh em bị đấm thì anh em sẽ phản đam ngược lại thôi. Đâu nhỉ, đây. Đấy, cứ mất 5% HP có 40% tỷ lệ gây cho mục tiêu sát thương. Đây, như này anh em mà có sát thương liên kích phản kích thì nó sẽ cào, nó nhân hệ số lên sẽ cao hơn và gây thêm sát thương bằng 1% HP tối đa của mục tiêu nữa. Đấy, đây, cứ mất 10% HP có 60% tỷ lệ. Nghĩa là ví dụ anh em nhận cái đòn mà cái đòn đấy làm anh em tụt tầm ví dụ cái đòn tầm 5% HP thì nó sẽ có 40% tỷ lệ phản thôi. Còn cái đòn mà 10% HP thì nó sẽ gọi là 60%. Đấy, còn cái đòn mà 20% HP thì nó sẽ gọi là 100% tỷ lệ nhé anh em nhé. Đấy, nghĩa là anh em bị đánh càng đau thì anh em cũng cào lại một cái lượng sát thương khá là đau luôn anh em ạ. Ok, cái này thì nó phù hợp nhất là cho anh em dìu rồi. Mình thấy anh em dìu cầm là ok nhất, và các anh em khác cầm vẫn ok thôi, kể cả cung kiếm lỏ thú thì anh em lấy máu của mình gọi là để đổi ngược lại đam mà, thế nên là ai cũng có máu thôi đúng không, thì nó sẽ cào ngược lại thôi. Đấy, thì nó đứng ở trên đầu thì bởi vì là cái hiệu số gọi là PK của nó ở trong các trường hợp PK là vẫn ok nha anh em nhé. Đấy, đứng trên đầu thì cũng không có gì đặc biệt đâu. Đấy, còn những cái con thú cưỡi khác thì nhầm, có những cái cánh khác thì sao? Thì đây có một cái cánh Halloween. Đấy, cánh này thì đọc thì lại tưởng ngon nhưng mà dùng thì chả ngon anh em ạ. Đấy, đây là một cái cánh đọc ngon nhưng mà dùng thì không ngon. Đấy, sau khi kẻ địch thi triển kỹ năng chủ động gây sát thương bằng 1% HP hiện tại thôi, HP hiện tại thì đã không ngon rồi nhá, của mục tiêu lên kẻ địch đó, và khiến tốc độ hồi phục năng lượng của mục tiêu giảm 16%, duy trì 2 giây. Nhưng mà cái tầng này thì có thể tối đa cộng dồn 3 lần. Đấy, đấy, tưởng sẽ gọi là giảm mình nhớ không lầm là ngày xưa như nó ghi là giảm hồi phục hay sao chứ, bây giờ thì nó lại ghi là giảm hồi phục năng lượng không nhớ lắm anh em ạ. Đấy, tối đa cộng dồn 3 lần. Khi phiên ta có nhiều kỹ năng cường được bảo hộ thì chỉ có một cái có hiệu lực. Ok, thì anh em cứ gọi là nghĩ đơn giản là kẻ địch thi triển kỹ năng chủ động ấy, thi triển kỹ năng chủ động liên tục đúng không, thì đồng nghĩa với việc là nó sẽ bị giảm cái tốc độ hồi phục năng lượng đi, mà gọi là tối đa 3 lần ấy thì là 48%, nghĩa là cũng khá nhiều, nhưng mà mình thấy trong PK nó không được khỏe khoắn cho lắm. Đấy, không hiểu sao anh em vote lên đây nhiều thế. Đây, một cái cánh này cũng khá lâu rồi này, khế ước sinh tử. Ok, sau khi bắt đầu chiến đấu bản thân nhận được 500 attack, 800 tốc độ đánh. Đấy, tốc độ hồi phục năng lượng, tốc độ đánh đồng hành, duy trì có 20 giây. Tăng thì rõ ít mà duy trì có 20 giây. Trong phó bản tổ đội
hiệu ứng sẽ tăng 50%, thời gian duy trì là vĩnh viễn. Đồng đội cũng được chia sẻ hiệu ứng này. Nghĩa là con game này nó không ra được cái map PvE nào mà nó cần đồng đội, mà nó ra một cái cánh để một cái dòng thứ hai, nó mất một cái dòng kỹ năng gì đấy để nó tạo ra cái dòng thứ hai. Nó vô bổ quá anh em ạ nha. Trừ khi bây giờ anh em cần một cái gì đấy game kiểu đi PvE gì đấy, đồng đội phối hợp này kia xong rồi chia sẻ hiệu ứng thì nó mới ấy. Chứ cái dòng bên trên này trông hôi lông thật sự cơ. 500 tấn công, 800 tốc độ đánh, chả làm được cái gì. Thế mà cũng thấy anh em vote nhiều hay sao mà nó lên tận top 3 này. Ok, vầng hào quang mặt trăng. Đấy, thì cái này là một cái cánh hồi phục, dùng gọi là tạm ổn anh em ạ, tạm ổn thôi, không gọi là đến mức gọi là đỉnh cao lắm nhưng mà dùng được nha anh em nhá. Và đây là một cái cánh HP. Đấy, một cánh HP thì anh em cũng có thể đẩy lên để anh em lấy chỉ số. Đấy, bởi vì những anh em ít nạp thì làm sao mà có những cái đồ mà HP hay là tấn công được. Đấy, những cái đồ mà nó tăng chỉ số khá là ngon như thế này thì anh em cứ đẩy lên để cho nó ra sớm thôi. Ok, cái này thì cứ 0 đến 15 giây thì mỗi giây tăng 3% tất cả hiệu quả này, hồi phục HP này, tấn công này và phòng thủ nhá. Đấy, từ 15 đến 30 giây thì mỗi giây giảm. Đấy, nghĩa là nó cứ tăng và giảm ấy. Đây anh em vào trong trận là nhìn là rõ nhất nhá. Đấy, đây này, nó cứ tăng dần, nó đầy thành một cái hình mặt trăng thì bắt đầu là nó lại giảm dần anh em nhá. Đấy, ok, nghĩa là ở cái mốc tối đa này nó hồi là cũng ổn đấy. Nhưng mà để xem nhá, trong tất cả những cái cánh free thì đúng rồi, cánh này thì cho cung kiếm là ổn nhất rồi anh em ơi. Không phải gọi là ổn nhất mà gọi là cho anh em chơi cung kiếm thủ ổn nhất từ những cái cánh free nhá anh em nhá. Đấy, cánh này hoặc là cánh U Linh này hoặc là cánh hổ. Đấy, ba cái cánh đấy anh em cũng có thể thay phiên nhau trong những cái cánh mà free thì có thể dùng để cho cung kiếm được. Đấy, tiếp đến là một cái tên lửa. Cái này thì cũng không đến mức phế lắm nhưng mà ít khi dùng. Đấy, 5 giây sau khi bắt đầu chiến đấu hoặc tích lũy chịu sát thương bằng 2% HP tối đa, tăng tấn công của bản thân này và phòng thủ của bản thân lên nhá. 10 giây sau khi bắt đầu chiến đấu hoặc tích lũy sát thương bằng 40% HP tối đa, giảm tốc độ các kiểu của kẻ địch đi. Đấy, 10%. 15 giây sau khi bắt đầu chiến đấu hoặc tích lũy chịu sát thương bằng 60% HP tối đa, tăng 4% giảm sát thương đánh thường. Đấy, tăng mấy cái này thì cũng không được nhiều lắm, 4% thì hơi ít. Đấy, 20 giây sau khi bắt đầu chiến đấu hoặc tích lũy chịu sát thương bằng 80% HP tối đa, gây cho tất cả kẻ địch bằng 80% HP tối đa của mục tiêu. Đấy, thế là hết nha anh em nhá. Đấy, nghĩa là sau 20 giây là cũng không còn hiệu ứng gì lắm, nó cũng chỉ gọi là còn mấy cái số lẻ lẻ trên này, ví dụ như là 500 tấn công, 10% phòng thủ thôi. Đấy, về đánh nhau lâu dài thì là không có ngon rồi anh em ơi. Nói chung là nó chỉ để bắn cái tên lửa ở sau 20 giây ấy anh em ạ. Mình phải bật tăng tốc lên thì anh em xem nó mới rõ. Ui rồi, hết cả tăng tốc luôn rồi. Ok, nói chung là sau 20 giây nó sẽ bắn một cái tên lửa và gây sát thương 8% HP tối đa, cũng không nhiều lắm anh ạ. Nghĩa là không khả thi lắm, so với mấy cái cánh khác thì hơi cùi. Đấy, cũng hơi cùi thôi. Tiếp đến là một cái cánh dành cho pháp sư, một cái pháp hoàn cầu vòng. Thì đây mình cũng có. Đấy, thì cái cánh này nó là một cái cánh tăng tấn công nha anh em nhá. Đấy, hiện tại 3 sao này, tăng 14%. Khi anh em có thì nó sẽ tăng 10% thôi. Ok, nhận 10% tỷ lệ bạo kích kỹ năng cộng thẳng vào chỉ số của anh em luôn nhá. Đấy, sau khi bắt đầu chiến đấu cứ cách 4 giây sẽ khiến lần tiếp theo kích hoạt bạo kích kỹ năng. Thời gian cooldown của tất cả kỹ năng chủ động giảm 1 giây và tăng thêm 4% sát thương bạo kích kỹ năng cuối cùng. Nói chung là một cái cánh dành thẳng cho pháp sư rồi, ngon. Đấy, cánh này thì chắc chắn là sẽ là ngon cho pháp sư nhé, đỡ phải phân tích nhiều. Còn các hệ khác thì không dùng được đâu anh em ạ. Đấy, em là pháp sư, đam mê pháp sư thì lấy cái cánh này về chơi ok. Đấy, vừa tăng bạo kích kỹ năng, vừa tăng sát thương bạo kích kỹ năng. Đấy, và giúp anh em hồi chiêu nhanh hơn. Nó gọi nói chung là do cái meta này nó không có nhiều pháp sư quá thôi. Chứ meta pháp sư nhiều là mình nghĩ là cái này nó cũng sẽ được đẩy lên cao đấy. Đây, một cái lăng kính thời gian thì một cái cánh gọi là
có một cái hiệu ứng nó cũng không quá là đặc biệt, nghĩa là cũng ít khi dùng lắm. Đấy, sau khi bắt đầu chiến đấu nhá, HP của tất cả kẻ địch lớn hơn 60%, làm giảm sát thương các thể loại của kẻ địch giảm đi 10%. HP của kẻ địch thấp hơn 60% khiến tấn công của chúng giảm 10%. Đấy. Sau 20 giây từ khi bắt đầu chiến đấu khiến cho tất cả kẻ địch luôn nhận 2 hiệu ứng trên. Đấy. Ok, cứ coi như là kẻ địch sẽ nhận 2 hiệu ứng trên đi, sau 20 giây đi. Thì cũng chỉ là làm giảm sát thương đánh thường các kiểu đi 10% này, và tấn công giảm đi 10%. Hơi hơi cùi nhá, nó không có gì đặc biệt quá, thế nên là nó đứng ở đấy thì cũng không có sai lầm gì lắm. Đấy. Một cái cánh cũng thuộc event Halloween khác. Thì đây, cánh này thì nó sẽ gọi là vừa đánh vừa tích thôi. Cánh này thì chắc là nhiều anh em biết rồi, bởi vì nó cũng ra lại trong một cái sự kiện gộp server gì đấy nhá. Thì nó sẽ ra lại cái cánh này, và bây giờ nó cũng xuất hiện trong máy lấm, có thể xuất hiện trong máy lấm nữa, thì mình nghĩ là nó cũng không cần thiết lắm. Đấy, đây là một cái cánh tăng đép toàn trận, và đây anh em có thể đọc qua hiệu ứng của nó này. Khi bắt đầu chiến đấu lập tức giảm 8% tấn công này của bản thân nhé, giảm hết mấy cái này luôn đấy, 1200 tốc độ đánh này kia, và sau đó mỗi giây nhận 1%. Đấy, nhận như này thì tối đa là 20 lần anh em nhé, thì anh em sẽ nhận được 20% tấn công này, và bao nhiêu nhỉ, 30% tốc độ đánh nhá, tốc độ hồi phục năng lượng. Đấy, nhưng mà anh em cũng phải trừ đi cái chỉ số bị trừ ban đầu này nhá, thì đi thì nó cũng trừ đi là cũng nhiều đấy, nhận được có 12% tấn công này, và tầm 18% tốc độ đánh, tốc độ hồi phục năng lượng, tốc độ này kia thôi, mà phải tích số 20 giây thì mới mắc anh em nhé. Đấy. Hoặc là khi HP của anh em lần đầu thấp hơn 50% thì sẽ trực tiếp nhận tất cả. Đấy. Thì nếu mà anh em nào mà server mới thì chưa biết thì muốn kích luôn cái cánh này thì cũng được, bởi vì anh em chỉ cần sử dụng một cái bào tử gọi là niết bàn này, và trên cấp 50 thì phải, trên cấp 50 thì đây, khi HP bản thân lớn hơn 44% thì khi tính HP thì tỷ lệ nhất định sẽ kích hoạt là hiệu ứng kỹ năng trên HP hiện tại càng thấp. Nói chung là đọc thì nó hơi lằng ngoằng nhá. Đấy, nghĩa là khi anh em dùng cái bào tử này thì HP của anh em là được tính là đang ở mức thấp. Đấy, tùy theo cấp bậc nhá. Ví dụ đây mình sẽ sử dụng cho anh em xem này. Đấy, và thử cái cánh này nhá, để xem vào trong trận thì nó có hiện lên luôn không. Không, nó không nhận đấy rồi anh em ơi, nó như nó không nhận cái bào tử đấy rồi, thì nghĩa là sau 20 giây thì nó sẽ gọi là cái cánh nó dựng lên ở sau lưng một cái, thì kích hoạt hiệu ứng nhé anh em nhé. Đấy là kích hoạt hiệu ứng. Còn ở đây thì vào trong đấy test thì nó không nhận anh em ơi. Ok, đấy nghĩa là khi anh em đeo cái này, nói chung là cứ trên level 50 thì là anh em sẽ kích được luôn cái cánh đấy từ ngay giây đầu tiên nhé. Đấy. Đây, tiếp đến là hai cái cánh dù và cái cánh còng tay. Ok. Đấy, cánh cái cánh này trước đi. Cánh này thì cũng khá là bình thường, cũng chỉ là gây sát thương mỗi 11 giây một chút thôi, không quá nhiều nhá. Đấy. Và khiến gọi là sát thương này kia của kẻ địch phải chịu gọi là tăng thêm 4%. Đấy. Nó cũng không khác gì một cách khác của cái gọi là giảm sát thương, giảm sát thương của kẻ địch anh em ạ. Nghĩa là nó dịch thì núc thì nó dịch là giảm sát thương, núc thì nó ghi là sát thương liên kích phải chịu tăng 4%. Đấy. Ok, tôi đã cộng dồn 3 lần. Bình thường, cái này bình thường lắm anh em ạ, không có gì đặc biệt nhá. Có một cái cánh dù nữa, thì cánh dù này thì mình nhớ không lầm là cái hiệu ứng nó cũng khá là giống cái con Slim thì phải. Sau khi bắt đầu chiến đấu nhận ngay khiên bằng 40% HP tối đa, attack bản thân tăng 5%. Khi HP lần đầu thấp hơn 75%, nhận tiếp khiên. Đấy, và tăng tấn công. HP lần đầu thấp hơn 50%, nhận tiếp khiên và tăng tấn công. Cũng cùi nhá. Đấy, nhận xong 3 cái khiên là hết anh em ạ. Nó chỉ để còn lại cho anh em tăng tấn công thôi, cũng không ngon lắm. Ok, đấy. Ok, nếu mà là mình thì mình cũng chọn một cái cánh hổ này. Đấy, và bên trên này thì những con thú cưỡi nào mà nó có HP thì mình cũng chọn nhá. Hình như hai con này đều tăng HP thì phải. Đấy, ok chưa?
Còn những cái con mà mình gọi là cần thiết để đi PK thì ví dụ như là đây, những cái con này thì cũng khá là cần nhá. Đấy, ba con này thì có rồi thì coi như là thế đi. Đấy, à đây cả con này nữa. Mình sẽ vote tạo này vote như này. Cánh thì thật sự thì có đúng mỗi cánh hổ dùng ngon thôi. Cánh này đi PVE cũng thua cái cánh máy lấm cũ ấy nhá, cái cánh mà tăng liên kích ấy. Đấy, cái tăng sát thương liên kích ấy. Nó vẫn mình thấy nó vẫn nhỉnh hơn cái cánh này nhá. Còn mấy cái cánh khác thì đây, đấy. Nếu mà là mình thì mình sẽ vote như thế này. Ok chưa? Mà chưa đăng nhập nên là chưa vote được nha anh em nhá. Ok, nói chung là một video gọi là coi như là phân tích nói chuyện với anh em để cho anh em có thể có lựa chọn vote. Đấy, biết đâu thì nó sẽ ra được những cái món mà anh em mong muốn, và anh em cũng cần phải tích máy lấm nhá, để đợi đến lúc đấy thì như nick này thì là đang có 300 xu rồi, cũng có thể sắp tới cũng có thể lấy một món rồi anh em nhé. Ok nha mày, thì video của mình đến đây là kết thúc nhá. Và anh em nào có nhu cầu cần build art đổi hệ hay là gặp khó khăn gì đấy ở trong PK, hoặc là cần tư vấn gì đấy ở server mới thì cũng có thể liên hệ qua mình nha anh em nhé. Ok, chào tạm biệt tất cả anh em.